Quân Giải phóng chào quý vị và các bạn. Năm 1971, lần đầu tiên trong chiến tranh Việt Nam, quân đội Mỹ đứng sau, nhường vai trò chủ lực cho quân đội Việt Nam Cộng Hòa. Mục tiêu là đánh thẳng sang Lào, cắt đứt tuyến tiếp tế chiến lược, qua đó xoay chuyển cục diện chiến trường miền Nam và thử nghiệm Việt Nam hóa chiến tranh. Cuộc hành quân ấy mang tên Lam Sơn 719. Liệu đây là bước ngoặt chiến lược hay khởi đầu của một vỡ mộng cay đắng? Để trả lời câu hỏi đó, chúng ta cần quay lại bối cảnh ra đời của chiến dịch, những toan tính phía sau và những gì thực sự đã xảy ra trên chiến trường Lào đầu năm 1971. Cuối năm 1970 trên chiến trường Campuchia, quân lực Việt Nam Cộng Hòa không còn bộ binh Mỹ trực tiếp hỗ trợ, từng đồn bốt lần lượt bị quân giải phóng đánh bật. Cuối cùng, quân đội Sài Gòn buộc phải rút trở lại bên kia biên giới, khép lại một giai đoạn hiện diện đầy tốn kém trên đất Campuchia. Với quân giải phóng, chuỗi ngày đen tối kéo dài từ sau Mậu Thân 1968 coi như được chặn đứng. Những vị trí then chốt tưởng chừng đã mất trong năm 1970 được giữ vững. Từ thời điểm này, tuyến tiếp tế chiến lược từ miền Bắc đã được nối thông, từ Lào, vòng xuống Đông Bắc Campuchia, rồi đổ thẳng về các khu căn cứ ở Tây Ninh. Muốn xoay chuyển tình thế, Liên quân Mỹ, Việt Nam Cộng Hòa chỉ còn một lựa chọn, cắt đứt đường Trường Sơn. Mà muốn cắt đường Trường Sơn thì không chỉ đánh bằng miệng, phải là một cuộc tiến công quy mô lớn, đánh thẳng vào các căn cứ hậu cần ở Hạ Lào, vùng đất vẫn được gọi bằng cái tên rất thơ mộng, xứ sở triệu voi. Thế là một kế hoạch hàng khủng ra đời, sau này trở thành huyền thoại trong chiến tranh Việt Nam, chiến dịch Lam Sơn 719. Con số 719 được ghép từ 71, năm 1971 diễn ra chiến dịch, 9 quốc lộ 9, trục tiến công chính của chiến dịch. Còn phía quân giải phóng, cuộc đối đầu này được gọi là chiến dịch đường 9, Nam Lào. Thời kỳ này, trong cộng đồng bản Trà Đông Dương, hay nói theo cách ngày nay là cộng đồng mạng truyền miệng, xuất hiện nhiều lời đồn không chính thức về một căn bệnh khá nhức nhối, tham nhũng. Viện trợ Mỹ khi đó rất dồi dào, đời sống tại các đô thị lớn được cải thiện nhanh chóng, kéo theo làn sóng nông dân rời ruộng lên thành phố mưu sinh. Sự thiếu kiểm soát đã khiến tham nhũng lan sâu vào cả chính quyền lẫn quân đội. Trong quân lực Việt Nam Cộng Hòa, bắt đầu xuất hiện một khái niệm rất đặc biệt, lính ma. Thời đó chưa có chuyển khoản ngân hàng, lương lĩnh bằng tiền mặt, chỉ huy khai khống quân số, sĩ quan lĩnh đủ tiền, còn binh lính thì tồn tại trên giấy tờ nhiều hơn ngoài chiến trường. Nạn tham nhũng bắt đầu hoành hành sâu rộng trong giới lãnh đạo quân đội Việt Nam Cộng Hòa. Hàng loạt tai tiếng liên quan đến buôn lậu, biển thủ, quân nhu và rút ruột tiền viện trợ quân sự dần bị phơi bày. Giữa bối cảnh đó, đã có những cuộc điều tra tham nhũng quy mô được tiến hành. Tiêu biểu nhất là vụ điều tra quỹ tiết kiệm quân đội do Thiếu tướng Nguyễn Văn Hiếu trực tiếp phụ trách. Theo nhiều tài liệu, tướng Hiếu được đánh giá là người liêm khiết, cứng rắn và đặc biệt không có thiện cảm với tham nhũng. Ông xuất thân từ khóa đầu tiên của trường võ bị quốc gia Việt Nam, được thành lập tại Cao Nguyên Trung Phần vào đầu thập niên 1950. Sau nhiều năm chỉ huy các sư đoàn bộ binh và đạt được một số thành tích trên chiến trường, Nguyễn Văn Hiếu được điều về giữ chức phụ tá đặc biệt trong Ủy ban chống tham nhũng do Phó Tổng thống Trần Văn Hương chủ trì, một vị trí được cho là rất đúng người nhưng chưa đúng thời. Kết quả điều tra do ông thực hiện đã được công bố công khai trên truyền hình. Hệ quả là hàng loạt sĩ quan bị cách chức, trong đó có 2 trung tướng cấp cao, Trung tướng Nguyễn Văn Vĩ, Tổng trưởng Quốc phòng, Trung tướng Lê Văn Kim, cùng 7 đại tá khác. Quỹ tiết kiệm quân đội buộc phải giải tán, một cú đánh mạnh không phải vào đối phương mà vào chính nội bộ. Người ta vẫn nói, tiền không phải là tất cả, nhưng tiền đi nhầm túi thì mọi thứ đều trở nên gian nan. Sau vụ việc này, Thiếu tướng Nguyễn Văn Hiếu phải đối mặt với áp lực cực lớn. Không khó để hiểu lý do, khi chống tham nhũng mà làm mất lòng những người đang rất có quyền lực thì con đường phía trước hiếm khi bằng phẳng. Đúng vào lúc tình thế trở nên căng thẳng nhất, Tổng thống Nguyễn Văn Thiệu bất ngờ ra lệnh hạn chế phạm vi điều tra. Quyết định này khiến tướng Hiếu rơi vào thế khó xử. Cuối cùng, ông xin rời công tác chống tham nhũng để trở lại chỉ huy ngoài chiến trường, nơi ít nhất ranh giới giữa bạn và thù còn rõ ràng hơn. Nhiều ý kiến sau này cho rằng chính lập trường chống tham nhũng quyết liệt của Nguyễn Văn Hiếu trong một môi trường mà người liêm khiết chỉ chiếm số ít đã khiến ông trở thành cái gai trong mắt nhiều người. Năm 1975, khi đang giữ chức Phó Tư lệnh Quân đoàn 3, Thiếu tướng Nguyễn Văn Hiếu bị ám sát ngay trong văn phòng tại Bộ Tư lệnh Quân đoàn ở Biên Hòa. Tổng thống Nguyễn Văn Thiệu khi đó phải đối mặt với làn sóng chỉ trích ngày càng lớn, xoay quanh việc không kiểm soát được nạn tham nhũng lan rộng, cùng tình trạng lạm quyền và rối loạn trong điều hành kinh tế. Trong bối cảnh đó, không ít lời đồn đại bắt đầu xuất hiện. Tổng thống Nguyễn Văn Thiệu đang chịu sức ép từ một quyền lực đen hay thế lực ngầm nào đó. Thậm chí,
Một số suy đoán mang màu sắc giật gân còn cho rằng ông là điệp viên siêu cao cấp được cài vào từ phía bên kia. Tuy nhiên, cần nhấn mạnh rõ, không có bất kỳ bằng chứng lịch sử đáng tin cậy nào xác nhận những giả thuyết này. Trái lại, tham nhũng trong quân đội Việt Nam Cộng Hòa là vấn đề có thật và được ghi nhận khá rộng rãi. Mức độ phổ biến của nó lớn đến mức quân trang, quân dụng, vũ khí và cả lương thực đôi khi bị tuồn ra ngoài, thậm chí bán cho chính đối phương. Trong nhiều trường hợp, nếu quan hệ đủ tốt, một khẩu súng có thể được giao dịch với giá chỉ bằng một nửa, thậm chí 1/3 giá thị trường. Sau đó, số vũ khí này đơn giản được báo cáo là thất lạc trong giao chiến, một thủ tục quen thuộc, nhanh gọn và rất khó kiểm chứng. Với những đối tác hợp tác lâu dài, mức ưu đãi còn cao hơn, không chỉ hàng hóa, xe tải vận chuyển đôi khi cũng được tặng kèm sau mỗi phi vụ. Chính nhờ những nguồn cung kiểu này, khi Trung Quốc cắt giảm viện trợ, phía quân giải phóng không tỏ ra quá lo lắng. Bởi lẽ, họ đã tiếp cận được nguồn vũ khí mới, chất lượng cao hơn, nhập khẩu gián tiếp từ Hoa Kỳ so với một số trang bị sản xuất tại Trung Quốc đang sử dụng lúc bấy giờ. Tuy nhiên, cần nhìn nhận một cách khách quan, những vấn đề nội tại đó không đồng nghĩa với việc quân lực Việt Nam Cộng Hòa là một lực lượng yếu kém hay dễ tan rã. Thực tế cho thấy, vào giai đoạn này, Việt Nam Cộng Hòa vẫn sở hữu nhiều sư đoàn thiện chiến với binh sĩ quả cảm, kỷ luật tốt và mức độ trung thành cao. Cho đến tận những tháng ngày cuối cùng của cuộc chiến, các đơn vị này vẫn gây ra tổn thất rất lớn về người và phương tiện cho phía quân giải phóng. Quay trở lại với chiến trường Đông Dương, từ năm 1966 đến năm 1970, đường Trường Sơn luôn nằm trong danh sách ưu tiên đặc biệt của không quân Hoa Kỳ. Lý do thì rất đơn giản, đây là tuyến hậu cần quan trọng bậc nhất của quân giải phóng miền Nam Việt Nam, một mạng lưới vận chuyển khổng lồ, bắt đầu từ phía Tây Bắc Trung Bộ, băng qua Đông Nam Lào, xuyên Campuchia và tỏa vào các chiến trường miền Nam. Bom đạn trút xuống Trường Sơn dữ dội đến mức nhiều phi công Mỹ đùa rằng nếu có chỗ nào trên thế giới không cần bản đồ, thì đó là Trường Sơn, vì bom đã vẽ sẵn đường đi. Thế nhưng, nghịch lý nằm ở chỗ, dù không kích khốc liệt, các hoạt động ngăn chặn trực tiếp trên mặt đất lại chỉ dừng ở quy mô hạn chế. Nguyên nhân không quá khó hiểu, địa hình Lào chủ yếu là đồi núi và cao nguyên, với dãy Trường Sơn dựng đứng như một bức tường tự nhiên dọc biên giới Việt, Lào. Địa thế dốc, rừng rậm, đường xá nghèo nàn khiến mọi kế hoạch hành quân càn quét quy mô lớn đều trở nên tốn công mà chưa chắc hiệu quả. Kết quả là trong giai đoạn 1966 đến 1970, bất chấp mưa bom bão đạn, hệ thống hậu cần này vẫn hoạt động bền bỉ đến mức đáng kinh ngạc. Ước tính có hơn 630.000 lượt người, 100.000 tấn lương thực, 400.000 tấn vũ khí và 50.000 tấn đạn dược được vận chuyển qua một mê cung gồm đường đất, đường dải đá, đường mòn và cả các tuyến đường sông chằng chịt ở Đông Nam Lào, rồi nối tiếp với mạng lưới hậu cần tại Campuchia, nổi bật nhất là đường mòn Sihanouk. Bước sang cuối năm 1970, đầu năm 1971, các dấu hiệu hoạt động hậu cần của quân giải phóng tại Đông Nam Lào không những không suy giảm mà còn gia tăng rõ rệt. Một báo cáo tình báo Mỹ khi đó ước tính rằng khoảng 90% quân nhu của đối phương đang được đưa vào 3 tỉnh cực Bắc của Việt Nam Cộng Hòa thông qua đường Trường Sơn. Thông điệp quá rõ ràng, một cuộc tổng tiến công lớn đang được chuẩn bị, với quy mô được dự đoán là không hề thua kém Mậu Thân 1968. Tín hiệu cảnh báo này khiến Bộ Chỉ huy Liên quân Mỹ, Việt Nam Cộng Hòa đi đến một kết luận mang tính đánh phủ đầu. Nếu không thể chặn dòng tiếp tế từ xa, thì sớm muộn cũng phải đối mặt với hậu quả ngay trên chiến trường miền Nam. Và tốt nhất là phải hành động trước khi đối phương kịp hoàn tất sự chuẩn bị. Thời điểm cũng nhanh chóng được tính toán. Lào về cơ bản chỉ có 2 mùa, mùa mưa từ tháng 5 đến tháng 10 và mùa khô từ tháng 11 đến tháng 4. Tình báo Mỹ dự đoán các đợt tiến công lớn của đối phương sẽ rơi vào cuối mùa khô, tức khoảng tháng 3 hoặc tháng 4 năm 1971. Các tướng lĩnh Hoa Kỳ cho rằng nếu muốn tung ra một cú đánh đủ mạnh để khiến đối phương choáng váng, thì phải làm ngay khi lực lượng và phương tiện chiến tranh của Mỹ vẫn còn hiện diện đầy đủ tại Việt Nam. Một chiến dịch thành công có thể khiến hệ thống hậu cần của quân giải phóng rơi vào khủng hoảng từ 12 đến 18 tháng, khoảng thời gian đủ để Mỹ rút dần khỏi miền Nam trong thế chủ động. Và rồi trong tính toán của Liên quân, tháng 2 năm 1971 được xem là thời điểm vàng để phát động chiến dịch Lam Sơn 719, một canh bạc lớn, đặt cược vào việc cắt đứt con đường Trường Sơn ngay trên đất Lào. Ngày 7 tháng 2 năm 1971 được chọn làm thời điểm mở màn cho cuộc tiến quân vượt biên giới Việt, Lào, chính thức khởi động chiến dịch Lam Sơn 719. Theo hồi ký của cựu Thủ tướng Nguyễn Cao Kỳ, sau lệnh tổng động viên thanh niên từ 18 đến 38 tuổi, quân đội Sài Gòn đã được bổ sung thêm khoảng 400.000 binh sĩ, nâng tổng quân số lên hơn 1 triệu người vào cuối năm 1970. Để tiếp sức cho đồng minh,
Hoa Kỳ cũng chuyển giao thêm cho quân lực Việt Nam Cộng Hòa khoảng 1 triệu vũ khí cá nhân, 1.100 máy bay gồm cả trực thăng, cùng một khối lượng lớn xe tăng và xe thiết giáp. Với quy mô ấy, Mặt trận Đường 9, Nam Lào được xem như sân khấu lớn để quân đội Sài Gòn chứng minh rằng họ đã đủ khả năng tác chiến độc lập trong bối cảnh quân Mỹ đang từng bước rút khỏi chiến trường. Nói cách khác, đây là bài kiểm tra tốt nghiệp của chiến lược Việt Nam hóa chiến tranh. Tình báo của cả hai phía đều đã nắm được những thông tin cơ bản về kế hoạch của đối phương. Vì vậy, các phương án chuẩn bị được tiến hành rất kỹ lưỡng và những đơn vị tinh nhuệ nhất đều được đưa vào bàn cờ. Về phía Liên quân, tổng cộng khoảng 67.000 binh sĩ được huy động cho chiến dịch. Trong đó, quân lực Việt Nam Cộng Hòa giữ vai trò nòng cốt với hơn 48.000 quân, bao gồm khoảng 38.000 binh sĩ tiền tuyến và gần 10.000 quân yểm trợ tuyến sau. Lực lượng này được tổ chức thành 3 sư đoàn chủ lực: Sư đoàn Du, Sư đoàn Thủy quân lục chiến, Sư đoàn 1 bộ binh. Trong đó, Sư đoàn Du và Thủy quân lục chiến được đánh giá là hai đơn vị thiện chiến nhất của quân đội Sài Gòn, với trang bị hiện đại hàng đầu khu vực Đông Nam Á lúc bấy giờ. Bên cạnh đó còn có 3 lữ đoàn độc lập, nòng cốt là biệt động quân, cùng 4 trung đoàn, 2 chi đoàn thiết giáp với khoảng 450 xe tăng và xe bọc thép, chủ yếu là xe tăng M41. Hỏa lực pháo binh cũng được tăng cường với 13 tiểu đoàn, trang bị 256 khẩu pháo hạng nặng, chưa kể hàng trăm khẩu pháo cỡ nhỏ khác. Có thể nói, gần như toàn bộ lực lượng chủ lực của quân lực Việt Nam Cộng Hòa đã được dồn vào chiến dịch này, ngoại trừ lữ đoàn biệt kích Dù 81, đơn vị đặc biệt tinh nhuệ vẫn đang đóng quân tại Đông Nam Bộ. Về phía Hoa Kỳ, dù không trực tiếp tiến quân sâu vào lãnh thổ Lào, họ vẫn tham gia với hơn 15.000 binh sĩ, gồm 12 tiểu đoàn bộ binh, trong đó có 5 tiểu đoàn thuộc Sư đoàn Dù 101, 4 tiểu đoàn của Lữ đoàn 1 Sư đoàn 5 bộ binh cơ giới và 3 tiểu đoàn thuộc Sư đoàn America, 5 tiểu đoàn thiết giáp, 8 tiểu đoàn pháo binh với các cỡ pháo từ 155 đến 203 ly. Đặc biệt, ưu thế lớn nhất của Mỹ vẫn nằm trên bầu trời, khoảng 1.500 máy bay, gồm 1.100 trực thăng, 300 máy bay cường kích, 50 máy bay vận tải hạng nặng và 50 máy bay ném bom chiến lược B-52. Ngoài ra, quân đội Hoàng gia Lào thân Mỹ cũng được điều động tham gia với hơn 4.000 quân, rút từ hai binh đoàn cơ động GM-30 và GM-33, đóng vai trò hỗ trợ trên địa bàn. Về phía quân giải phóng và lực lượng Pathet Lào, tổng quân số tham chiến lên tới hơn 65.000 người. Trong đó, lực lượng chủ lực của quân giải phóng chiếm trên 60.000 bộ đội, gồm các sư đoàn bộ binh, sư đoàn 2, 304, 308, 320 và 324. Về binh chủng tăng, thiết giáp, quân giải phóng huy động 3 tiểu đoàn, 198, 297 và 397, với tổng cộng 88 xe tăng các loại. Tiểu đoàn 198 trang bị 22 xe tăng lội nước PT-76, tiểu đoàn 397 có 33 xe tăng T-34, tiểu đoàn 297 sử dụng 33 xe tăng T-54. Hỏa lực pháo binh được tổ chức tương đối bài bản với 3 trung đoàn pháo cơ giới, 1 trung đoàn pháo vác vai, cùng 3 trung đoàn pháo phòng không. Bên cạnh đó là 3 trung đoàn công binh và một số tiểu đoàn đặc công, những đơn vị từng ghi nhiều dấu ấn trong các trận tập kích căn cứ đối phương, lực lượng nhỏ, nhưng luôn khiến đối phương phải mất ngủ. Để bảo vệ khu vực chiến dịch, quân giải phóng bố trí sư đoàn phòng không 367, gồm 3 trung đoàn pháo phòng không và 2 trung đoàn tên lửa. Song song là các lực lượng tại chỗ của B5 Bắc Quảng Trị, B4 Trị Thiên và đặc biệt là đoàn 559, tuyến xương sống của hệ thống hậu cần chiến lược. Riêng đoàn 559 đã tổ chức 7 khu vực tác chiến tại chỗ, bố trí thành 8 cụm hỏa lực phòng không, với lực lượng gồm 1 sư đoàn và 5 trung đoàn phòng không, 10 tiểu đoàn pháo 25 đại đội và 33 trung đội súng máy phòng không, trang bị trên 300 khẩu pháo cao xạ, chưa kể một trung đoàn tên lửa và hàng trăm súng máy phòng không khác. Mục tiêu rất rõ ràng, đón lõng không quân đối phương ngay từ trên trời, trước khi họ kịp làm quen địa hình. Phối hợp cùng quân giải phóng là lực lượng chính quy và du kích Pathet Lào, thân Hà Nội, với quân số khoảng hơn 5.000 người. Ngoài ra còn có một lực lượng không mang quân hàm nhưng đóng vai trò sống còn, dân sự phục vụ chiến dịch. Nhiều hộ dân sử dụng chính nhà mình làm kho vũ khí, trạm dừng chân, điểm tiếp nước, tiếp lương cho bộ đội. Xét về tương quan lực lượng, quân số hai bên khá tương đương, liên quân khoảng 67.000 người, trong khi phía quân giải phóng và Pathet Lào là khoảng 65.000. Tuy nhiên, về trang bị và hỏa lực, phía Mỹ, Việt Nam Cộng Hòa, quân đội Hoàng gia Lào vẫn vượt trội rõ rệt, hỏa lực hạng nặng gấp 6 lần, thiết giáp gấp 4 lần, pháo binh hạng nặng áp đảo. Riêng với không quân, rất tiếc là không thể so sánh. Theo kế hoạch tác chiến,
Mục tiêu đặt ra cho quân lực Việt Nam Cộng Hòa là tiến sâu vào lãnh thổ Lào dọc theo trục đường 9, từ khu vực biên giới Việt, Lào đến thị trấn Sepol. Đây được xem là trung tâm then chốt của hệ thống hậu cần quân giải phóng trên đường mòn Hồ Chí Minh, nằm cách biên giới hơn 40 km về phía Tây. Nếu thành công, chiến dịch không chỉ phá hủy toàn bộ các căn cứ hậu cần của quân giải phóng tại khu vực Sepol, mà còn mang một ý nghĩa chính trị quan trọng, chứng minh khả năng tác chiến độc lập của quân đội Sài Gòn trong bối cảnh quân đội Mỹ đang từng bước rút khỏi chiến trường Việt Nam. Về mặt lý thuyết, chiến thuật chủ đạo của quân lực Việt Nam Cộng Hòa là đánh nhanh, rút gọn. Cách đánh này được cho là gần như hoàn hảo bởi họ sở hữu lực lượng không quân vận tải và yểm trợ hùng hậu của Mỹ. Kế hoạch đặt ra là tiến công áp chế, đẩy lực lượng quân giải phóng ra các khu vực chống trải, từ đó tạo điều kiện để không quân và pháo binh Mỹ từ tuyến hậu phương tung hỏa lực áp đảo, kết thúc trận đánh gọn gàng, hạn chế tối đa nguy cơ, kéo sang hiệp phụ. Các nhà hoạch định chiến lược Mỹ tin tưởng rằng, với ưu thế tuyệt đối, việc sử dụng 600 đến 1.000 trực thăng có thể cho phép 20.000 quân Việt Nam Cộng Hòa đạt được hiệu quả chiến đấu mà bình thường phải cần tới 80.000 đến 100.000 quân bộ binh. Ngày 29 tháng 1 năm 1971, Tổng thống Richard Nixon chính thức phê chuẩn kế hoạch chiến dịch do Bộ Chỉ huy Quân sự Mỹ tại Việt Nam trình lên, dưới sự chủ trì soạn thảo của tướng James Sutherland. Theo kế hoạch, chiến dịch được chia thành 4 pha. Pha 1, quân đội Mỹ chiếm giữ khu vực sát biên giới, triển khai các hoạt động nghi binh và chuẩn bị chiến trường. Pha 2, các đơn vị dù và tăng, thiết giáp của quân lực Việt Nam Cộng Hòa tiến công dọc theo đường 9 về phía Sepol, với mục tiêu đánh sập căn cứ hậu cần 604 của quân giải phóng. Đội hình tiến công được bảo vệ, phía Bắc bởi lính dù và biệt động quân Việt Nam Cộng Hòa, phía Nam bởi bộ binh Việt Nam Cộng Hòa. Pha 3, tiến hành các hoạt động tìm và diệt tại khu vực Chepol, Sepol, nơi được coi là trái tim của hệ thống hậu cần. Pha 4, trước khi mùa mưa bắt đầu, dự kiến vào đầu tháng 5 năm 1971, lực lượng Việt Nam Cộng Hòa sau khi hoàn thành nhiệm vụ sẽ rút quân dọc theo đường 9 hoặc qua căn cứ 611, sau đó rời lãnh thổ Lào qua thung lũng A Sầu. Một kế hoạch được phía Mỹ chuẩn bị rất công phu, chi tiết và đầy tự tin. Tuy nhiên, trước khi chiến dịch chính thức nổ ra, một phần thông tin quan trọng đã bị rò rỉ. Sự việc có liên quan đến một điệp viên được coi là huyền thoại của tình báo cách mạng, Tống Văn Trinh. Dưới vỏ bọc là nhân sự cao cấp trong Sở Công Chánh Viêng Chăn, ông có quan hệ rộng rãi với Sứ quán Sài Gòn và nhiều viên chức cao cấp của Lào. Và khi một chiến dịch còn chưa xuất quân mà bí mật đã không còn là bí mật, thì mọi phép tính hoàn hảo trên giấy bắt đầu phải đối mặt với thực tế chiến trường. Nhưng vì sao một người Việt lại có thể trở thành nhân viên cao cấp trong bộ máy chính quyền Hoàng gia Lào thân Mỹ? Để trả lời câu hỏi này, chúng ta quay trở lại những năm 1940 của thế kỷ trước, khi toàn bộ Đông Dương vẫn nằm dưới sự bảo hộ của Pháp. Trong tầm nhìn chiến lược của Paris khi đó, Đông Dương không chỉ là thuộc địa, mà là một liên bang thống nhất, trong đó người Việt được quy hoạch làm lực lượng nòng cốt. Vì vậy, chính quyền Pháp chủ trương khuyến khích người Việt di cư sang Lào, đặc biệt là các khu vực đô thị và vùng kinh tế trọng điểm. Có những giai đoạn, trên 60% dân số tại các thành phố lớn của Lào là người Việt. Không dừng lại ở đó, người Việt còn được hưởng quyền bầu cử và các quyền công dân gần như ngang với người Lào bản xứ, một đặc quyền hiếm thấy trong hệ thống thuộc địa thời bấy giờ. Cuối năm 1945, người Pháp thậm chí còn xây dựng một kế hoạch đầy tham vọng, tái phân bố dân cư Việt Nam sang 3 vùng chiến lược của Lào, gồm đồng bằng Viêng Chăn, khu vực Savanakhet và cao nguyên Bolaven. Nếu lịch sử rẽ sang một hướng khác và người Pháp không sớm bị đánh bật khỏi Đông Dương, thì rất có thể ngôn ngữ hành chính phổ biến ở Lào khi ấy lại là tiếng Việt. Cũng trong năm 1945, tại Châu Đốc, An Giang, một chàng trai 17 tuổi tên Tống Văn Trinh đã đưa ra lựa chọn định hình cả cuộc đời, tham gia Việt binh. Sau một thời gian hoạt động, ông được cử sang công tác tại Lào. Nhờ chính sách vẫn cho phép người Việt tại Lào hưởng quyền lợi gần như người bản xứ, Tống Văn Trinh đủ điều kiện hợp pháp để làm việc trong bộ máy hành chính của chính quyền Lào thân Mỹ. Ông được tuyển dụng vào Sở Công Chính tại thủ đô Viêng Chăn. Với tính cách cởi mở, dễ gần và khả năng giao tiếp khéo léo, Tống Văn Trinh nhanh chóng tạo được thiện cảm không chỉ với giới chức Lào, mà còn với Sứ quán Việt Nam Cộng Hòa tại Viêng Chăn. Đầu tháng 1 năm 1971, trong không khí chuẩn bị đón Tết Tân Hợi, Tống Văn Trinh nhận thấy một chi tiết đáng chú ý. Nhiều xe mang biển ngoại giao của chính quyền Sài Gòn liên tục di chuyển trên các trục đường lớn của Viêng Chăn. Trong một cuộc trò chuyện thân mật với Trung tá Bảo, tùy viên quân sự của Sứ quán Việt Nam Cộng Hòa tại Lào, ông được tiết lộ rằng Tổng thống Nguyễn Văn Thiệu vừa cử một phái đoàn lãnh đạo cao cấp sang Lào nhằm đàm phán một số vấn đề được đánh giá là rất quan trọng. Ngay lập tức,
Tống Văn Trinh nắm lấy cơ hội. Ông ngỏ ý rằng, nhân dịp Tết đến, lại hiếm khi có đồng hương từ Sài Gòn sang, thì nên tổ chức một bữa tiệc thân mật để thắt chặt tình cảm. Nhà Trung tá Bảo thì không có gì ngoài điều kiện. Và thế là một bữa tiệc chiêu đãi đặc biệt được quyết định tổ chức tại nhà riêng của Trung tá Bảo, cũng chính là nơi làm việc của các nhân viên quân sự Việt Nam Cộng Hòa tại Viêng Chăn. Một bữa tiệc Tết, không tiếng pháo, không bánh chưng, nhưng lại mở ra những thông tin có sức công phá còn lớn hơn cả pháo binh. Trong cuộc gặp mặt đặc biệt này, hơn 25 khách mời cấp cao Việt, Lào đã được mời tham dự. Thành phần không hề đơn giản, có cả những sĩ quan cao cấp thuộc Bộ Tổng tham mưu Quân lực Việt Nam Cộng Hòa đang sang công tác tại Lào. Để không khí thêm phần quốc tế, một số thiếu nữ Thái Lan cũng được mời từ Bangkok sang. Lý do thì rất thực tế, vừa tạo không gian giải trí, vừa yên tâm rằng họ không hiểu tiếng Việt, nên những câu chuyện bên bàn tiệc dù có vượt rào một chút cũng khó mà lọt ra ngoài. Bữa tiệc nhanh chóng trở thành một tổ hợp giải trí đúng nghĩa, rượu mạnh, thuốc viện và cả những chiếu bạc ăn thua trực tiếp bằng đô la Mỹ. Khi men rượu đã ngấm, câu chuyện cũng bắt đầu đi xa hơn dự kiến. Một số sĩ quan trong lúc cao hứng đã buột miệng nhắc đến việc Tổng thống Nguyễn Văn Thiệu đang cân nhắc bàn bạc với chính phủ Lào thân Mỹ về khả năng đưa lực lượng quân sự lớn sang lãnh thổ Lào để tiến hành càn quét quy mô lớn. Nghe đến đây, Tống Văn Trinh với bản năng của một điệp viên không khỏi rùng mình. Bữa tiệc càng lúc càng sôi động, trong số khách mời mỗi người giữ một chức vụ khác nhau, đồng nghĩa với lương, phụ cấp và quyền lợi cũng chênh lệch đáng kể. Sau khi ăn uống no nê, các chiếu bạc được mở ra như một cách tái phân phối thu nhập. Khi thấy một sĩ quan quay sang hỏi vì sao mình không nhập cuộc, Tống Văn Trinh khéo léo lấy cớ đã quá say, xin được đi nghỉ. Trung tá Bảo liền sắp xếp cho ông vào phòng trong. Chờ đến lúc các sĩ quan ngoài phòng đã mải mê với men rượu và những con bài, không còn để ý xung quanh, Tống Văn Trinh bắt đầu quan sát căn phòng. Ánh mắt ông dừng lại ở bàn làm việc. Tại đó, một tập hồ sơ hiện ra với dòng chữ in đậm Operation Lam Sơn 719, phía dưới là 2 chữ tuyệt mật. Với trí nhớ đã được rèn luyện trong nhiều năm hoạt động tình báo, ông nhanh chóng đọc lướt và ghi nhớ những thông tin cốt lõi nhất. Không sao chép, không chụp ảnh, chỉ ghi lại bằng chính bộ nhớ của mình. Ít phút sau, ông mở cửa ra ngoài, lấy lý do xin về nghỉ tại nhà riêng. Ngay trong đêm hôm đó, Tống Văn Trinh thức gần trắng đêm để hoàn thiện bản báo cáo, rồi gửi khẩn cấp về Hà Nội. Những diễn biến tiếp theo sẽ ra sao? Mời các bạn đón xem trong tập tiếp theo. Nếu thấy video hữu ích, hãy nhấn thích, chia sẻ và đăng ký kênh để ủng hộ nhóm. Các video liên quan đang hiển thị trên màn hình. Mời bạn nhấp vào để tiếp tục theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại!